Tiếng súng sẽ tạm ngưng ở biên giới Thái Lan, Campuchia, hy vọng là như vậy. Và thật may mắn thay, hai nước đã đạt được thỏa thuận ngừng bắn vào ngày 28 tháng 7 năm 2025 sau 5 ngày giao tranh ác liệt. Nhưng bạn có bao giờ tự hỏi, nếu hai bên không chịu ngồi lại với nhau, tiếng súng vẫn nổ, máy bay vẫn thả bom và pháo vẫn rơi thì điều gì sẽ xảy ra? Trong 5 ngày liên tiếp, khu vực biên giới đã rung chuyển bởi tiếng súng và tiếng pháo. Khói lửa bốc lên từ các ngôi làng gần biên giới khiến người dân hoảng loạn. Hậu quả thực sự đau lòng trong 5 ngày đó. Ít nhất 35 người thiệt mạng và hơn 300.000 người dân cả hai nước đã phải rời bỏ nhà cửa, chạy trốn chiến sự. Campuchia thậm chí đã có cả cấp tướng tử trận. Những hình ảnh về những gia đình chất tất cả lên xe, mang theo những món đồ vội vã rời khỏi làng mạc, khiến bất kỳ ai chứng kiến cũng không khỏi xót xa và chúng ta bắt đầu sợ chiến tranh vì nó đến rất gần chúng ta. Nhưng may mắn thay, vào ngày 28 tháng 7 năm 2025, sau một cuộc đàm phán tại thủ đô hành chính Putrajaya của Malaysia, Campuchia và Thái Lan đã đạt được thỏa thuận ngừng bắn ngay lập tức và vô điều kiện. Thủ tướng Campuchia, ông Hun Manet và quyền Thủ tướng Thái Lan Phumtham Wechayachai đã cùng xuất hiện trong một buổi họp báo, bày tỏ hy vọng về hòa bình và sự ổn định lâu dài. Nhưng điều gì sẽ xảy ra nếu hai nước không đạt được thỏa thuận này hoặc phá vỡ thỏa thuận này? Nếu chiến sự kéo dài thêm 1 tháng hay thậm chí là 2-3 tháng nữa? Nếu giao tranh không dừng lại, cái giá mà Campuchia và Thái Lan phải trả sẽ không hề nhỏ. Theo tiến sĩ Aat Pisanwanik từ Đại học Thương mại Thái Lan, chỉ cần xung đột kéo dài thêm 1 tháng, tổng thiệt hại kinh tế của hai nước có thể lên đến 1,86 tỷ đô la Mỹ. Đó là mới chỉ có thêm 1 tháng mà thôi. Số tiền này đủ để xây dựng cả chục bệnh viện hiện đại, tài trợ học bổng cho rất nhiều sinh viên, rồi tổ chức cả một kỳ SEA Games hoành tráng. Nhưng nếu chiến sự tiếp diễn, số tiền khổng lồ này sẽ bị thổi bay chỉ trong chớp mắt. Thái Lan, với nền kinh tế lớn hơn Campuchia, được dự đoán sẽ thiệt hại nặng khoảng 1,4 tỷ đô chỉ trong 1 tháng. Con số này tương đương với 0,25 GDP của nước này. Nghe có vẻ nhỏ nhưng đừng quên rằng đây chỉ là tổn thất trong vòng có 30 ngày. Nếu chiến sự kéo dài, con số có thể tăng lên chóng mặt, đẩy nền kinh tế của Thái Lan vào tình trạng khó khăn. Trước hết thì thương mại biên giới sẽ bị ảnh hưởng đầu tiên. Hai nước này có mối quan hệ thương mại chặt chẽ, đặc biệt qua những cửa khẩu đường bộ. Nhiều mặt hàng như là nông sản, thực phẩm chế biến, hàng tiêu dùng được vận chuyển qua lại mỗi ngày. Nhưng mà khi biên giới trở thành chiến trường thì làm gì còn ai kinh doanh buôn bán nữa. Những doanh nghiệp từ nhỏ đến lớn sẽ phải đối mặt với tình trạng hàng hóa chất đống không thể đưa qua biên giới. Những người nông dân, những người tài xế, những người công nhân sẽ là những người chịu thiệt hại đầu tiên. Tiếp đến, những tỉnh giáp biên của Thái Lan sẽ rơi vào tình trạng khủng hoảng. Những khu vực này thì phụ thuộc rất nhiều vào kinh doanh với phía Campuchia. Những hoạt động kinh doanh ở đây sẽ lỗ nặng. Cửa hàng, quán ăn, khách sạn hay các dịch vụ du lịch sẽ vắng bóng khách. Hàng ngàn gia đình ở những tỉnh này sẽ mất đi nguồn thu nhập chính. Thậm chí ước tính khoảng gần 1 vạn lao động ở các tỉnh biên giới có nguy cơ thất nghiệp, đẩy họ vào cảnh túng quẫn. Nhưng chưa hết, ngành du lịch, con gà đẻ trứng vàng của Thái Lan cũng sẽ chịu ảnh hưởng nặng nề. Thái Lan nổi tiếng với những ngôi đền cổ kính, nơi thu hút hàng triệu du khách mỗi năm. Nhưng mà khi xung đột nổ ra, chính quyền Thái Lan đã phải đóng cửa đền Phrom Rung từ ngày 26 tháng 7. Dù đền này thì cách biên giới đến 60 km. Và nếu chiến sự kéo dài, không chỉ là đền Phrom Rung mà nhiều điểm đến du lịch khác cũng sẽ đóng cửa ngay. Du khách quốc tế sẽ sợ Thái Lan, khiến ngành du lịch mất đi hàng trăm triệu đô la Mỹ doanh thu. Chưa kể, danh tiếng của Thái Lan như một điểm đến an toàn và thân thiện cũng sẽ bị tan thành mây khói. Vậy là về mặt kinh tế, nếu mà quy ra con số cụ thể thì Thái Lan sẽ chịu nặng nề hơn so với Campuchia. Nhà giàu mà đánh nhau thì lúc nào cũng chịu thiệt hại nặng nề hơn vì trong nhà có nhiều đồ quý. Nhưng mà nếu tính theo tỷ lệ phần trăm của GDP thì Campuchia lại là nước chịu tổn thất nhiều hơn. Nếu mà tiếp tục chiến sự trong khoảng 1 tháng nữa thì Campuchia ước tính sẽ chịu tổn thất khoảng 473 triệu đô la Mỹ, tương đương với hơn 1% GDP của nước này. Với một nền kinh tế nhỏ và mong manh hơn, con số này là một cú đánh mạnh, có thể đẩy Campuchia vào tình trạng suy thoái nếu xung đột kéo dài. Một trong những vấn đề lớn nhất của Campuchia là sự phụ thuộc vào hàng hóa nhập khẩu từ Thái Lan. Thực phẩm, đồ tiêu dùng, nguyên liệu sản xuất, mọi thứ đều phải đi qua các cửa khẩu biên giới. Khi chiến sự bùng nổ, nguồn cung này bị gián đoạn, khiến hơn 86.000 lao động Campuchia có nguy cơ mất việc. Những người làm việc trong những ngành như là bán lẻ, vận tải hay là sản xuất chịu ảnh hưởng đầu tiên, thiệt hại hàng trăm triệu đô. Hãy tưởng tượng những kệ hàng trống rỗng, những khu chợ vắng tanh, đó là điều mà Campuchia đã và tưởng như phải đối mặt tiếp. Cũng giống như ngành du lịch của Thái Lan thì ngành du lịch của Campuchia cũng không thoát khỏi cơn bão này.
Những ngôi đền cổ hay những di tích gần biên giới cũng là một nguồn thu lớn của đất nước. Nhưng khi xung đột xảy ra, nhiều quốc gia đã đưa ra cảnh báo du lịch khiến lượng khách quốc tế giảm mạnh. Hàng chục nghìn người làm trong ngành du lịch của Campuchia sẽ bị mất việc. Hướng dẫn viên, nhân viên khách sạn, người bán hàng lưu niệm sẽ đối mặt với những ngày tháng không thấy khách đâu. Hơn nữa, cũng giống như Thái Lan, xung đột còn làm giảm niềm tin của những nhà đầu tư nước ngoài vào Campuchia. Campuchia thì lúc nào cũng quảng cáo mình là một nơi rất tốt để thu hút đầu tư phát triển kinh tế. Nhưng chiến sự sẽ khiến dòng vốn này bị đình trệ. Hàng nghìn lao động cho các ngành liên quan đến đầu tư mất việc. Nếu tình trạng kéo dài, những con số có thể tăng lên gấp đôi, thậm chí gấp 3, đẩy nền kinh tế của Campuchia vào tình trạng báo động. Đó là tính về tiền, còn một hậu quả lớn hơn, hậu quả về mặt con người, hậu quả nhân đạo, đây mới là điều đáng sợ hơn nữa. Ngoài những con số kinh tế lạnh lùng, xung đột kéo dài còn để lại những câu chuyện nhân đạo đau lòng. Trong 5 ngày giao tranh, hơn 300.000 người dân ở hai nước đã phải rời bỏ nhà cửa, tìm nơi trú ẩn an toàn. Những gia đình đã phải bỏ lại nhiều thứ, nhà cửa, ruộng vườn, những kỷ vật quý giá để chạy trốn chiến sự. Trẻ con không được đi học, người già và bệnh nhân không được đến bệnh viện, những người nông dân mất mùa vụ và không thể canh tác. Và nếu chiến sự kéo dài thêm 1 tháng, con số người phải sơ tán có thể sẽ tăng lên hàng triệu. 5 ngày mà đã 300.000 người rồi. Các trại tị nạn tạm bợ sẽ mọc lên, nhưng chắc chắn là không đủ để đáp ứng nhu cầu. Thiếu đồ ăn, thiếu thức uống, thiếu thuốc men sẽ dẫn đến những cuộc khủng hoảng nhân đạo nghiêm trọng. Những câu chuyện về sự chia cắt gia đình, những người mất đi người thân sẽ trở thành nỗi đau không thể xóa nhòa. Một khía cạnh khác mà ít người để ý đó là nguy cơ đối với các di sản văn hóa. Thái Lan và Campuchia đều sở hữu những ngôi đền cổ kính. Những di sản này, những di tích này không chỉ là niềm tự hào của hai nước mà còn được UNESCO công nhận là di sản thế giới. Chúng thu hút hàng triệu du khách mỗi năm, mang lại nguồn thu lớn cho cả hai nền kinh tế. Nhưng khi chiến sự xảy ra, những di tích này đã bị phá hủy một phần. Một viên đạn lạc, một quả pháo rơi nhầm có thể làm sụp đổ những công trình mất hàng thế kỷ mới có được. Hãy nhớ đến những gì đã xảy ra ở Syria, ở Iraq, ở Afghanistan, nơi những di tích cổ bị chiến tranh tàn phá. Nếu những ngôi đền bị hư hại, đó không chỉ là mất mát của Campuchia hay Thái Lan mà là tổn thất của cả nhân loại. Chưa kể, việc đóng cửa những điểm du lịch này sẽ khiến ngành du lịch của cả hai nước thêm phần lao đao. Đó là chúng ta đang nói đến việc chiến sự nếu như kéo dài đến 1 tháng, còn bây giờ kéo dài đến 2 tháng, thậm chí 3 tháng thì sao? Thiệt hại kinh tế sẽ tăng gấp đôi, gấp 3. Với Thái Lan, con số có thể chạm mốc 3-4 tỷ đô, Campuchia có thể mất 1 đến 1,5 tỷ đô. Những ngành công nghiệp chủ chốt như du lịch và thương mại, sản xuất sẽ bị đình trệ nghiêm trọng. Hàng trăm ngàn người lao động mất việc, chuỗi cung ứng bị gián đoạn, niềm tin của các nhà đầu tư quốc tế vào khu vực Đông Nam Á sẽ bị sụt giảm. Thế là xung đột kéo dài sẽ làm gia tăng căng thẳng chính trị ở trong khu vực. Tại sao các nước luôn muốn hòa bình? Muốn hòa bình vì Thái Lan và Campuchia không nên đánh nhau nữa, và các nước muốn hòa bình bởi vì muốn không bị ảnh hưởng. Việt Nam, Lào, Malaysia có thể bị kéo vào vòng xoáy, làm phức tạp thêm tình hình. ASEAN vốn là tổ chức thúc đẩy hòa bình và hợp tác khu vực cũng sẽ đối mặt với thách thức trong việc giữ vững sự đoàn kết. Một Đông Nam Á bất ổn không chỉ là vấn đề của Campuchia và Thái Lan mà còn ảnh hưởng đến toàn bộ khu vực. Vậy, điều gì đã khiến Thái Lan và Campuchia nhanh chóng ngồi vào bàn đàm phán, nhanh như cái cách mà họ lên nòng súng? Theo mình có 3 nguyên nhân chính như thế này. Thứ nhất, chúng ta đã nói, đó là cái giá kinh tế quá đắt đỏ. Hàng tỷ đô la Mỹ thiệt hại chỉ trong 1 tháng là con số mà không quốc gia nào muốn đối mặt như đã dự đoán. Đặc biệt là Campuchia, một nền kinh tế nhỏ hơn. Các nhà lãnh đạo hai nước đều hiểu rằng nếu tiếp tục đánh nhau, kinh tế của họ sẽ bị đẩy vào bờ vực nguy hiểm. Thứ hai, áp lực từ cộng đồng quốc tế đóng vai trò quan trọng, trong đó có những cường quốc như là Mỹ hay là Trung Quốc. Cùng với đó, Malaysia với vai trò trung gian đã tổ chức đàm phán, tạo điều kiện để hai bên đối thoại, một cái bắt tay chung. Các nước khác trong ASEAN cũng kêu gọi hãy hòa bình đi, trong khi nhiều quốc gia phương Tây đưa ra cảnh báo du lịch, gây áp lực gián tiếp lên hai nước. Không ai muốn bị cô lập trên trường quốc tế, bị các nước khác không chơi cùng, và cả Thái Lan lẫn Campuchia đều hiểu điều này. Thứ ba, ý chí bảo vệ hòa bình của lãnh đạo hai nước. Thủ tướng Hun Manet của Campuchia đã bày tỏ hy vọng rằng thỏa thuận ngừng bắn mở ra đường đối thoại song song và làm dịu căng thẳng giữa quân đội hai nước. Trong khi đó, quyền Thủ tướng Thái Lan nhấn mạnh rằng Thái Lan muốn giải pháp hòa bình, nhưng cũng sẽ kiên quyết bảo vệ chủ quyền và sinh mạng người dân. Như vậy là cả hai đều được tiếng là vì người dân của mình và đều đã đàm phán hòa bình thành công. Vậy là thỏa thuận ngừng bắn ngày 28 tháng 7 là một bước tiến lớn, nhưng nó chỉ là một điểm khởi đầu. Câu chuyện về cuộc xung đột giữa Campuchia và Thái Lan là một lời nhắc nhở rằng chiến tranh dù chỉ kéo dài có vài ngày cũng để lại những hậu quả ghê gớm và nghiêm trọng. May mắn thay, cả hai đã chọn con đường hòa bình. Bạn nghĩ sao về câu chuyện này?
Liệu Campuchia và Thái Lan có thể duy trì hòa bình lâu dài hay những căng thẳng biên giới sẽ tiếp tục bùng lên trong tương lai? Hãy để lại ý kiến của bạn trong phần bình luận nhé. Đừng quên nhấn like và subscribe để theo dõi thêm những câu chuyện thú vị khác. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.